Mình quên đi nỗi lòng ngày xưa vì mình cần nhau lắm. Đôi bàn tay anh giữ lấy em và yêu em suốt đời nhé anh. Chẳng hào hoa phong lưu khi nhiều em theo, nàng xinh tươi và rất khéo léo để quen nhiều người. Ta biết rõ về nhau, cứ sâu riêng trong mắt nhau, cứ thế dối lên nhau, rồi định mệnh buộc mình tìm thấy nhau. Mạnh mẽ theo những điều ngu ngơ, em dại khờ làm tan vỡ cuộc tình ta ngày nào đẹp như mơ, rồi một mình ngất ngây. Mình quên đi nỗi lòng ngày xưa vì mình cần nhau lắm. Đôi bàn tay anh giữ lấy em và yêu em suốt đời như ai. Chẳng hào hoa phong lưu khi nhiều em theo, nàng xinh tươi rất khéo léo để quen nhiều người. Ta biết rõ về nhau, cứ sâu xuyên trong mắt nhau, cứ thế dối lừa nhau, rồi định mệnh buộc mình tìm thấy nhau. Mày mê theo những điều ngu ngơ, em dại khờ làm tan vỡ cuộc tình ta ngày nào đẹp như mơ, bắn mũi tên cái đùng, anh nghe hai tay lùng bùng, nghi là trúng thiên sát ái tình mà thiệt trúng tùm lum. Nhà anh không có dầu, anh đi xe lèo tèo, em không chở anh bèo, vậy thì ngồi lên xe anh đèo. Đi trên đường băng qua phố
phường nhiều vấn vương, đi qua một mùa dài yêu thương. Này anh hát câu yên bình. Mùa xuân hoa nở lung linh đồng xinh, cầm cây đàn trên tay anh đây, anh đang lên tình ca mới viết tặng em tình yêu nhỏ bé la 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 la. Yêu một ai là khi từ trong nghĩ suy là bao đêm mong. Trên tay anh đấy, anh đã lên tình ca mới viết tặng em tình yêu nhỏ bé la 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 la. Yêu một ai là khi từ trong nghĩ sẽ là bao đêm mong, đời em đã vui hơn xưa vì ta đã gần bên nhau. Cầm cây đàn trên tay anh đấy, anh đã lên tình ca mới viết đây tặng em tình yêu nhỏ bé la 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 la. Love you, aha, kiss you, love you, aha, kiss you, love you, aha, kiss you, love you, love you, oh, kiss you. Chúng non đôi ta chung đường, lên sáu lên năm đôi ta cùng sách, đôi ta cùng trường. Đường qua nhà em nghiêng nghiêng sân nắng, nghiêng nghiêng mây hồng. Chiều nào đuổi bướm, bướm bay vô vườn mà nước mắt rưng rưng. Bên chú rể hiền xứng lứa lại vừa đôi, quan viên hai họ chúc mừng cho đôi vợ chồng nên mối duyên trầu cao. Ô vui quá xa bà con ơi, nhà trai là hăng hái chứ bên gái kém gì đâu. Ngày xuân ta hát câu bền lâu, ta hát khúc sùng vầy cho ngất ngây trời mây. Bà hai đang
nói với thầy Tam: tôi tính á, năm mà này đó cưới luôn cho thằng Sáu. Anh tính cái cho rồi, cái tôi với anh đây mằng xui. Ông xui cũng đang nói với bà xui: dâu giới rẻ hiền nó xinh quá chị xui ơi. Chứ ngày hôm nay chuyện sắp nhỏ nó xong rồi, nếu tiện cái tụi mình tính luôn chuyện chị với tôi. Trăm năm duyên tình vững bền, thương nhau để trọn đời chung sức xây ngày mai. Tương lai chung một hướng đời, cho nhau niềm vui niềm tin yêu sáng. Cho nhau... Các ông, các bà, anh chị, cô bác, hãy luôn có tình cảm thân quý cùng các bạn ở bên này họ. Qua thời gian các cháu tìm hiểu, các cháu về báo cáo xin phép và được hai bên chúng ta chấp nhận tất cả hôn lễ của các cháu. Hôm nay ngày lành giờ lành tháng tốt, gia đình hai gia đình chúng ta tạm tư tình nhà gái chúng ta tổ chức lễ hỏi các cháu. Thì trước hết thay mặt là gia tộc nhà trai xin chân thành cảm ơn sự quan tâm nhiệt tình và rất là quý mến của các cụ, các bà và gia đình họ nhà. Đồng thời cũng xin gửi tới các cụ, các bà lời kính chúc khỏe và lời chào trân trọng nhất. Thưa các cụ, các bà, thưa toàn thể quan viên họ, tới dự buổi lễ ăn mặc của các cháu hôm nay thì vì đường xá xa xôi, đại diện nhà trai chúng tôi chỉ còn một số, còn có ông mà thân sinh ra ông bà Nguyên, tức là ông ngoại của cháu Tùng, gồm bố mẹ cháu Tùng cùng toàn thể là các bác, các cô, các chú, các anh chị em các cháu có mặt hôm nay để người chúng ta cùng vỗ tay chúc mừng. Thưa các cụ, thì ông cha ta có câu dạy này: nếu chầu có kinh nghiệm thì thực hiện những nghi lễ truyền thống mà chúng ta để lại. Thì gia đình nhà trai chúng tôi hôm nay cũng chuẩn bị cây chầu cùng để bắt hỏi. Trước hết là ba mẹ gái nhân đầu tiên cũng cáo các cụ xin phép các cụ cho cháu Tùng được làm con gái của bên này và cho các cháu được làm con dâu con rể hai họ. Thì nếu mà tôi hỏi là thầy chúng ta là gia chúng tôi thì cũng đã thực hiện theo những nghi thức tất cả là bao các cụ trai và gái và con trai chúng ta cùng tiếp nhận cái lễ để các cháu sau này được làm dâu được con rể các cụ bên này. Cuối cùng thì cũng mới để nói hơn nên mà gia đình người trai chúng tôi xin kính chúc các cụ mạnh khỏe, một năm mới bình an hạnh phúc, chúc cho các cháu tức là mãi mãi hạnh phúc và chúc cho các gia đình chúng ta hai gia đình hai nhà liên một. Cảm ơn. Mối tình của hai cháu Như Nguyệt và Thảo Tùng được xây dựng trên cơ sở đôi bên là tình nguyện, được tập thể đồng tình, được gia đình và hai họ đồng ý. Hôm nay là ngày 3 năm 4, ngày 22 tháng 4 năm 2021, hai gia đình chúng ta sắp xếp cho hai cháu được như vậy là nhận làm con cái trong gia đình và được như vậy là hai bên tổ chức cái buổi gọi là nhận lễ. Tôi tới hôm nay tôi xin trân trọng cái việc về phía nhà con cái toàn bộ các bác các anh các chị ở bên đây là anh em chú bác của bên nhà con cái. Tôi là trưởng họ của bên này, chú thích là ngoài kia là có đầy đủ các anh em rồi các cô các chú đến dự buổi làm việc. Trong cái buổi hôm nay thì gia đình họ gái tôi rất là vui được nhà trai đưa đến những cái lễ rất là vui vẻ, chúng tôi rất là vui. Và cũng từ đây mong cuộc hạnh phúc lâu năm của hai cháu mãi mãi xanh tươi, đời đời bền vững và ăn ở với nhau là đời đời tiếp tiếp. Xin chúc các bác các anh các chị hai bên là điều mạnh khỏe, ông đi vậy ạ.
chuẩn bị cho ngày vui trăm năm của hai cháu. Sáng đời.
nhạc sập sình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đà. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cầu với chầu. Ngày khăn đông đội tóc, ngày đôi guốc mọc mới, chiếc áo dài cài nhiều hoa xinh. Mừng em nhé hạnh phúc, mừng anh nhé hạnh phúc, đám cưới mình thật đẹp như mơ. Nhạc sập sình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đàn. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cầu với chầu. Sắp sinh nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đàn. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cầu với chầu. Mình cùng nhau hướng về một mái ấm mãi về sau. Cảm ơn.
dài đêm trôi yêu nhau và bên nhau mãi mãi nhé. Chúng ta bạc hai mái đầu, chỉ cần anh thôi bên em cùng nhau vượt qua bao sóng gió nắng mưa, ta có sợ gì đâu, phải không cười lên đi cô gái để cho anh thấy
bên gái ai nấy cũng cười thật tươi. Ngày xuân hoa lá khoe màu tươi, muôn sắc huy hoàng tô thắm cho ngày vui. Mừng tân hôn chúc chú rể mới, tôi chúc cô dâu hiền lên mối duyên trầu cao. Cô dâu duyên dáng xinh thật là xinh, bên chú rể hiền xứng lứa lại vừa đôi. Quan viên hai họ chúc mừng cho đôi vợ chồng nên mối duyên trầu cao. Ô vui quá xa bà con ơi, nhà trai là hăng ha hái chứ bên gái kém gì đâu. Thứ nhất là phải cảm ơn những người đóng cả các bạn đã có những rất là đồng nghiệp và gia đình chúng tôi nhân ngày vui hạnh phúc trong năm các cháu và ngày vui gia đình chúng tôi cũng rất thiết sự kiện tôn trọng kính mời của các cụ và các bạn cùng với các vận thời gian cùng với bạn đại diện đây chúng ta đã làm chúng tôi một quán cháu về và gia đình chúng ta để lễ thành công nhiệm vụ và nước cần phải tập trung vui để vui. Các ông bà hôm nay là cái lễ xuân dâu xin cháu nhập về nhà chồng thì cũng có mặt hôm nay của nhà gái cũng xin trân trọng giới thiệu có bố mẹ của ông Việt. Cái thứ hai là có bác trưởng một chung và các bác các cô các chú các gì bên nội bên ngoại đều có mặt. Thì sau đây là mời các là các cái gì ngày lễ gia đình đã thống nhất chúng ta đi hơi sớm một chút để tránh được trường hợp tức là khi mà mình về đấy không đúng thời gian cũng như thế thì bây giờ là gia đình nó cũng đang được cho các cháu được mang lên cho chồng lên cầu đường để báo cáo trên các bộ là chúng ta được làm thủ tục vài tiếng đầu tiên thì cháu nhiều lần phải làm đầu chúng tôi thì gia đình chúng tôi cũng có cái lễ cả xin giờ để lên phép lên cầu đường cho các cháu làm cái lễ trên cầu đường báo cáo họ và vâng, sau đây là xin mời bố mẹ trong nhà. Ta hát câu bền lâu, ta hát khúc sùng vầy cho ngất ngây trời mây. Bà hai đang nói với thầy Tam, tôi tính năm mà này đó cưới luôn cho thằng Sáu. Anh tính cái cho rồi, cái tôi với anh đây mặn xui. Ông xui cũng đang nói với bà xui, dâu giới rẻ hiền nó xinh quá chị xui ơi. Chứ ngày hôm nay chuyện sắp nhỏ nó xong rồi, nếu tiện cái tôi mình tính luôn chuyện kỳ với tôi. Trăm năm duyên tình vững bền, thương nhau để trọn đời chung sức xây ngày mai. Tương lai chung một hướng đời, cho nhau niềm vui niềm tin yêu sáng ngời. Cho nhau môi mặn hương nồng, cho nhau nụ hồng còn chính nguyên phơi phới. Sáng năm cho đời một tin mừng, con cưng đầu lòng là một bé trai thật là ok. Sự đồng ý của hai bên gia đình cũng như hai họ tổ chức để thành hôn cho hai cháu Bình, à cháu Nguyệt và cháu Tùng. Đến giờ phút này về phía họ nhà gái chúng tôi chính thức nhận lễ tiếp đón dâu
và công nhận hai cháu thành vợ thành chồng hạnh phúc trăm năm. Đầu tiên đầu của đầu con đầu cháu nhá. Khi thấy em cười, môi lúc bên người, yêu thương như gió với mây. Từng lời nói nguyện yêu mãi, yêu đến bất tận. Thật đẹp biết bao dấu yêu mong làm sao. Tình yêu đã đến, đánh thức con tim ngủ mê. Bao ngày thật bối rối, mỗi khi em yêu hơn rồi. Cho tim anh thôi không lẻ loi. Từng ngày anh vẫn luôn mong chờ em cuối con đường. Nụ hôn bất ngờ, trao nhau ánh mắt mộng mơ. Một vòng tay ấm đôi ta cùng nhau tới chân trời. Thầm mong suốt đời bên em ngày hạnh phúc. Trường xưa
cùng từng xe dây gốc cây chú mưa. Đến hôm nay ta đã chung một lối, anh không còn phải đi xa đón đưa. Ta rời đây chung trên mây, ta cùng đón tương lai. Ta cầm tay, ta cùng vui say trên bước đường dài. Như lời hứa anh đã nói ngay từ phút giây đầu, chúng ta sẽ về chung một nhà. Dù gian khó, dù mưa gió, ta cùng đón ngày mai. Ta thường nghe sau cơn mưa là chiếc xe nắng lay. Như lời hứa anh đã nói ngay từ phút giây đầu, chúng ta đã về chung một nhà. Khi hai ta về một nhà, khép đôi mi cùng một giường, đôi khi mơ cùng một giấc, thức giấc chung một giờ. Khi hai ta chung một đường, ta vui chung một nỗi vui, nước mắt rơi một dòng, dòng chung nhau. Alo em ơi, anh đang lấy xe chuẩn bị ra về. Mười tới mười một sau lưng muốn kể về em ngày dài ghê. Công trường nắng gió bước bộ làm anh mỏi như cả đôi vai. Những chuyện nhỏ to công việc vẫn còn văng vẳng bên tai. Này anh, hôm nay anh có thể về về nhà sớm hơn. Buổi tối hôm nay có món anh thích cả nhà chờ cơm. Em ơi hôm nay anh về muộn đang vội đến phòng thu. Bản tin thời sự và mixtape vẫn còn đang ngơ ngủ. Anh biết từ khi lấy em anh chẳng mấy khi phụ em được việc nhà. Cuối tuần vẫn bị hoát hò chẳng cùng em được chuyện gần xa. Nhưng ngày lo viết câu hát về người ta thở hơi bao đầu. Đi diễn chỗ này chỗ kia tối về với em cũng chỉ có tay không. Cảm ơn em vì như tháng ngày qua em đã đến bên anh. Cảm ơn em đã là hậu phương cho ước mơ trong anh. Xin lỗi em vì như tối em thức muốn nhịn đói chưa cơm. Anh rất yêu em và con bài này anh xin viết tặng hai mẹ con giàu. Khi hai ta về một nhà, khép đôi mi cùng một giường, đôi khi mơ cùng một giấc, thức giấc chung một giờ. Khi hai ta chung một đường, ta vui chung một nỗi vui, nước mắt rơi một dòng, sống chung nhau một đời. Khi hai ta chung một nhà, khép đôi mi cùng một giường, đôi khi mơ cùng một giấc, thức giấc chung một giờ. Khi hai ta chung một đường, ta vui chung một nỗi vui, nước mắt rơi một dòng, sống chung nhau một đời. Ngại ngùng anh nói mình cầm tay nhé, đưa em qua những con đường tình yêu. Em chẳng thể dối lòng rằng em đã yêu anh từ lúc nào. Nghe nhịp đập con tim lòng mình thổn thức, anh muốn ta là của nhau. Từ đây em không còn khóc, không còn nước mắt đen vẹn một mình đơn côi. Vì giờ bên em đã có sợ chia những buồn vui. Lòng em luôn luôn nguyện ước, cho dù năm tháng phai nhòa tình ta vẫn xa. Vượt qua sóng gió cuộc đời, mãi mãi ta là của nhau. Chưa không hết đâu, thế cũng trong sự là nhờ
các ông các bà, đặc biệt là bố mẹ đấy, ông Thiên và mình sẽ bảo cháu là có gì cháu cũng bên phải đây giải cháu, và bên mọi nhà gái cũng, bố mẹ cũng như các chú đó, các cậu các bác rất mong cho Nguyệt là cố gắng là phấn đấu trở thành đứa con dâu hiền này, hảo này, trung thủy với chồng này, và lễ phép với bố mẹ đồng họ, sống có tình có nghĩa, tình chung. Và cũng thay mặt cho họ nhà gái và các chú các bác ở đây cũng xin kính chúc đại gia chúng ta là mạnh khỏe hạnh phúc, và đặc biệt là chúc là hai cháu mạnh khỏe hạnh phúc và trong công việc thành công, và xin cho ông bà một cháu trai là đúng số không được nhiều cháu. Vượt qua ngọn gió, vượt qua đại dương.
hơn cả yêu. Cảm ơn những điều đưa ta đến bên nhau. Cảm
dài đêm trôi yêu nhau và bên nhau mãi mãi. Yes, chúng ta bạc hai mái đầu, chỉ cần anh thôi bên em cùng nhau vượt qua bao sóng gió nắng mưa, ta có sợ gì đâu, phải không là những mơ khát khao vào hoài bão, những mơ khát khao vào hoài bão đó đã đưa hai bạn đến với nhau và con tim đã biết cho họ rằng tình yêu đã đến và họ cần có nhau trọn đời. Và ngày sau đây để cùng mở đầu với chương trình đại diện tại xa của gia đình chúng tôi dành cho bé những tình cảm đau đớn để cầu chúc cho tình yêu của cô dâu và thu thể. Xin được trân trọng kính mời và cùng chào đón một vị đại biểu đại diện cho gia đình nhà gái sẽ có đôi lời phát biểu và trao dâu. Và xin mời quý vị ạ, chúng ta cùng tiếp tục nổ những tràng pháo tay thật lớn, xin được nồng nhiệt chào đón. Thưa các ông, các cụ, các bà, anh chị em các bác cùng toàn thể các vị đại biểu khách quý và quan nhân idol, qua thời gian tìm hiểu, hai cháu về báo cáo và xin các gia đình được hai gia đình chấp nhận và tác hợp. Hôm nay ngày lành giờ lành tháng tốt, tại khán phòng hôm đến hôm nay hai gia đình chúng tôi chính thức tổ chức lễ thành hôn của ba cháu. Kính thưa các cụ, hôm nay là một ngày trong lành, một ngày hạnh phúc trăm năm của cháu và ngày vui của hai gia đình chúng tôi. Thay mặt gia đình chúng tôi vô cùng cảm ơn các cụ, các bà, anh chị, các bác đã mất suốt thời gian bàn học để tới dự hôn lễ các cháu và chúc mừng cho hai cháu. Kính thưa các cụ, để chúc mừng hạnh phúc cho hai cháu, hôm nay gia đình nhà trai chúng tôi tổ chức một bữa cơm thân mật. Xin được kính mời các cụ, các bà cùng toàn thể quý vị quan viên khách chúng ta cùng ngồi nhận và chúc phúc cho các cháu một nữa. Xin thành kính cảm ơn. Cảm ơn các bạn đã thay lời cho những người thực hiện chương trình. Thêm một lần nữa chúng tôi xin được cảm ơn những tình cảm, sự nhiệt tình của một vị đại biểu đến từ hai bên gia đình đã cùng trở về với thời gian ngày hôm nay để có đôi lời chia sẻ với tất cả quý vị và các bạn. Và chính cuộc sống tươi đẹp đã ươm mầm cho biết bao tình yêu được sinh sôi và nảy nở. Cảm ơn đời mỗi sớm mai thức dậy cho ta ngày mới được yêu thương. Và ngày hôm nay là ngày đặc biệt với đôi bạn trẻ Thọ Tùng và Như Nguyệt, ngày tình yêu của hai em chúng tôi chính thức được lên ngôi và cùng đăng quang hạnh phúc. Kính thưa quý vị thân mến và sau đây ạ, xin được trân trọng kính mời toàn thể quý vị và các bạn, chúng ta sẽ cùng nước mắt trở về với thời gian ngày hôm nay và sẽ cùng đến với tình yêu của hai em chúng tôi ạ. Sự hiện diện của Thọ Tùng và Như Nguyệt sau đây sẽ cùng trao cho nhau những kỷ vật đẹp nhất trong ngày cưới. Xin trân trọng kính mời trên những bản thân hài khúc và để rồi với những tình cảm đau ngấm thì tay trong tay con sự hiện diện của Thọ Tùng và Như Nguyệt đang cùng trao nhau những cưới. Tôi mời con lấy chiếc nhẫn là vòng tròn để bảo vệ cho hài khúc nữa thôi, cho một tình yêu bền đẹp và từ đó sinh ra tình yêu mới chính từ sự vinh hạnh của tình yêu thương trong gia đình. Chiếc nhẫn cũng là kỷ vật thiêng liêng gắn kết đôi bạn trẻ mãi mãi bên nhau. Vâng, giờ đây Thọ Tùng và Như Nguyệt đã chính thức được lên bờ thành chồng. Chúng ta cùng tung nổi những tràng pháo tay thật lớn, thật dài để cùng chúc mừng hạnh phúc. Dạ vâng, rất tuyệt vời và xin được cảm ơn tất cả quý vị rất nhiều. Kính thưa quý vị thân mến, và như vậy giờ đây bên cạnh những tình cảm đặc biệt là những lời chúc phúc của toàn thể quý vị vẫn đang liên tục dành tặng cho tình yêu của hai em chúng tôi, luôn cầu mong cho Thọ Tùng và Như Nguyệt được trăm năm hạnh phúc. Thì bên cạnh những tình cảm đồng ấm đỏ sau đây, ba mẹ, những người thân sinh các chú rể Thọ Tùng sẽ có những món quà để cùng dành tặng và trao gửi cho hai con. Chúng tôi xin được tiếp nhận và trân trọng kính mời. Và để rồi với những tình cảm đồng sản yêu thương ngày hôm nay, ba mẹ, những người thân sinh các Thọ Tùng đang có những món quà để cùng sang dẫn những vòng tay đón nhận tình cảm của nàng dâu xảo Như Nguyệt trở về với chương trình lễ cưới. Khi được quý vị thân mến, và như vậy có thể nói rằng cổ thụ luôn là bóng mẹ cha, cây xanh là cả vườn hoa tuổi hồng, cha là núi, mẹ là sông, người con hiếu thảo nhớ công sinh thành. Như vậy là có chút quà nhỏ ấm lòng son, ta đè rồi ba mẹ tặng hai đứa để đứa con sau này nhớ sinh một cái một trăm đội con khôn lớn hành dài ba mẹ vui. Một lần nữa xin đưa lời cho cô dâu và chú rể, chúng tôi xin được tiếp tục mượn những tràng pháo tay của toàn thể quý vị sẽ cho lời ghi nhận và chân thành cảm ơn. Rất tuyệt vời và xin được cảm ơn ba mẹ rất nhiều. Và sau đây ạ, tiếp tục trở lại với những phần quà làm sáng nước chân ngày hôm nay, chúng tôi xin được trân trọng kính mời sự hiện diện ông bà ngoại của chú rể ạ sẽ cùng trở về với chương trình lễ cưới.
Vâng, và kính thưa quý vị và các bạn thân mến, và như vậy sẽ đi trước mắt tất cả quý vị và các bạn, đó chính là những tình cảm đồng ấm của ông ngoại đã cùng trở về với thế gian ngày hôm nay. Và chúng ta sẽ cùng tạm biệt với những món quà yêu thương đó. Chúng tôi xin được trân trọng kính mời sự hiện diện của gia đình chú Tì, đặc biệt là tình cảm của cậu từ phương xa phương hương Thành phố Hồ Chí Minh, là trở về với thế gian ngày hôm nay và sẽ có những món quà để cùng dành tặng và chúc trăm năm cho tình yêu của cô dâu và chú rể. Chuyện lời từ phía gia đình là chúng tôi xin được tiếp nhận và trân trọng kính mời. Và sau đây tiếp tục trở lại với những phần quà ngày hôm nay. Tôi và kính tất cả quý vị đại biểu khách quý cũng như tất cả các bạn trẻ nam nữ thanh niên tại đây, và sau đây tiếp tục trở lại với chương trình đến ngày hôm nay. Có thể toàn thể quý vị và các bạn chúng ta cùng tiếp tục dành tặng ngàn lời yêu thương để cầu chúc cho tình yêu của Thọ Tùng và Như Nguyệt. Vâng, chúng tôi những người thực hiện chương trình sau đây xin được chúc tất cả cho cô dâu và chú rể sẽ cùng trở lại với bản máy ngày hôm nay để cùng chúc tay các tân binh quý đầu tiên trong ngày vui hạnh phúc. Xin trân trọng kính mời. Và theo lời cho nên bên gia đình, đặc biệt đỡ lời cho cô dâu và chú rể. Sau đây chúng tôi xin một lần nữa mời tất cả quý vị chúng ta cùng tiếp tục ra đầy tất cả những ly bia, ly rượu ở trên bàn tiệc. Và xin mời tất cả quý vị chúng ta có thể đứng dậy trong giây lát không ạ? Xin mời toàn thể quý vị ạ, chúng ta sẽ cùng nhau ạ đứng dậy trong giây lát để với ly rượu đồng ngày hôm nay. Vâng, đại gia đình chúng tôi, đặc biệt là tình yêu của đôi bạn trẻ Phật Tử và Nhân Nguyện, xin được nâng ly và cùng chung chia niềm vui với toàn thể quý vị ạ. Kính thưa quý vị thân mến, và như vậy sẽ đây ạ, đại gia đình chúng tôi đã sẵn sàng, và quý vị chúng ta cùng sẵn sàng và vỗ trò đi ạ. 1, 2, 3, xin mời cùng chúc mừng hạnh phúc, chúc mừng đại gia đình và một phút trăm năm cho cô dâu và chú rể. Kính thưa quý vị thân mến, và như vậy sẵn sàng đây một người phụ nữ tài về trên kênh nước mạnh ngày tháng tư thấu, một của trăm năm bước nở, một của hàng còn xích xúc, một của những đôi trai gái xin lại gần nhau qua ánh mắt mưa cười tên là ông ấy. Và để rồi tay nắm chặt tay, mắt say đầy mắt mà lòng say đắm lòng. Một lần nữa xin được thay lời cho gia đình, chúng tôi xin mời toàn thể quý vị chúng ta cùng tiếp tục tâm linh và xung tiệp, đặc biệt người quên dành ngàn lời yêu thương để cầu chúc cho hai em chúng tôi được trăm năm hạnh phúc. Xin ghi nhận và trân trọng kính mời. Vâng, và kính thưa quý vị và các bạn thân mến, và sau đây là những tình cảm đặc biệt của toàn thể quý vị với ly rượu đồng đại gia đình chúng tôi. Những đó chính là tình cảm của những người làm cha làm mẹ, đặc biệt sẽ cùng với những em hai con xin được cúng dường bàn tiệc đơn ly, chúc được toàn thể quý vị hãy cho lời chân thành cảm ơn. Xin trân trọng kính mời. Tràn biết bao âm thanh yêu thương rộn vang, ngày vui bước đi thanh thang, mùa yêu đã về ngập tràn. Em nghe con tim em đập nhanh từ khi có anh, mong manh trong em phút giây hạnh phúc ghé qua nơi đây, tình yêu đã về sâu xưa. Này anh hát câu yên bình. Mùa xuân hoa nở lung linh đồng sinh, cây đàn trên tay anh đây, anh đang lên tình ca mới viết tặng em tình yêu nhỏ bé là la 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 la. Yêu một ai là khi từ trong nghĩ suy là bao để mong, đời em đã vui hơn xưa vì ta đã gần bên nhau. Love me, love me, aha, kiss me, kiss me, love me, love me, aha, kiss me, kiss me. Thân cô biết đang đi la cà, anh thì đang ngồi ăn cơm gà, em thì đang tung tăng hát ca. Thân cô biết bắn mũi tên cái đùng, anh nghe hai tay lùng bùng, nghi là trúng thiên sát ái tình mà thiệt trúng tùm lum. Nhà anh không có giàu, anh đi xe lèo tèo, em không chở anh bèo, vậy thì ngồi lên
lên xe anh đèo đi trên đường, băng qua phố phường nhiều vấn vương, đi qua một mùa dài yêu thương. Này anh hát câu yên bình. Mùa xuân hoa nở lung linh đồng xinh, cầm cây đàn trên tay anh đây, anh đang lên tình ca mới viết tặng em tình yêu nhỏ bé la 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 la. Trên tay anh đấy, anh đã lên tình ca mới viết tặng em tình yêu nhỏ bé la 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 la. Yêu một ai là khi từ trong nghĩ xưa là bao đêm mong đời em đã vui hơn xưa vì ta đã gần bên nhau. Cầm cây đàn trên tay anh đấy, anh đã lên tình ca mới viết đây tặng em tình yêu nhỏ bé la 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 la. Love you, aha, kiss you, kiss you. Love you, love you, aha, kiss you, kiss you. Love you, aha, kiss you, kiss you. Love you, love you.